Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm một cái món bánh gợi nhớ tuổi thơ của rất nhiều người, đó là món bánh tằm khoai mì. Bánh này khi ăn có cảm giác dai dai, có vị béo của nước cốt dừa và đậu phộng, cái vị bùi của khoai mì, vị ngọt ngọt mặn mặn của muối mè. Cùng với món bánh này nó có màu sắc rất là đẹp mắt. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để thực hiện nhé. Ở đây mình có là 1,2 kg khoai mì đã được lột sẵn vỏ. Khoai mì này sau khi lột sẵn vỏ thì các bạn sẽ ngâm qua với nước muối khoảng 4 tiếng đồng hồ để loại bỏ đi các độc tố có trong khoai mì. Sau đó mình sẽ rửa vài lần với nước lạnh. Một ít lá dứa và lá cẩm để tạo màu sắc cho bánh. 100 g bột năng. Bột năng này thì các bạn có thể tăng hay giảm tùy theo là các bạn thích bánh dai ít hay là dai nhiều. 100 g đường. 100 g dừa nạo. Dừa nạo các bạn chọn loại dừa rám vỏ, tức là dừa nó không có non mà nó cũng không có già. Các bạn đừng có chọn dừa khô ăn không có ngon. 200 ml nước cốt dừa đã được vắt sẵn. Đầu tiên là mình sẽ đi bào khoai mì. Mình dùng một cái bàn bào để mình bào khoai mì. Theo cái cảm nhận của riêng mình thì khi bào khoai mì bằng cái bàn bào ăn nó sẽ ngon hơn. Cái bàn bào này thì các bạn có thể mua ở những cái nơi người ta bán đồ gia dụng, hoặc ở những cái chỗ mà người ta bán dao kéo thì cũng có bán nữa đấy. Còn nếu như mà các bạn không có cái bàn bào, các bạn cũng có thể bào mỏng khoai mì ra, sau đó mình cho vào cái cối xay sinh tố để mình xay cũng được luôn á. Khoai mì sau khi mà bào xong thì mình sẽ đi vắt nước. Các bạn sẽ cho vào một cái túi vải. Mình cho một cái lượng vừa đủ thôi chứ đừng có cho hết một lượt vào. Cho hết một lượt vào đó các bạn vắt nó rất là khó. Mình phải dùng sức để mình vắt nó rất là mỏi tay. Khi mà mình dùng cái túi vải để mình vắt á, thì cái lượng nước ở trong khoai mì á, nó được ra hết. Còn nếu như các bạn vắt bằng tay đôi khi á, cái phần nước nó không có được ra hết đâu. Sau khi mà vắt xong á, thì mình cho qua một cái thau khác. Và mình để cho cái phần nước khoai mì này nó được lắng lại. Các bạn để khoảng tầm nửa tiếng thì cái phần tinh bột khoai mì này nó sẽ được lắng xuống. Khi mà cái phần tinh bột khoai mì nó đã lắng xuống rồi thì các bạn chắc bỏ đi cái phần nước, mình chỉ lấy cái phần tinh bột thôi nha. Mình sẽ cho cái phần tinh bột này vào trong khoai mì. Cái phần tinh bột này sẽ giúp cho cái khoai mì của mình nó được dẻo hơn. Các bạn cho vào đây là 100 g bột năng mà mình chuẩn bị sẵn lúc nãy. 100 g đường. Và các bạn sẽ cho cái phần nước cốt dừa vào. Nước cốt dừa các bạn cho vào sẽ giúp cho bánh của mình nó được béo hơn. Các bạn trộn đều cái phần khoai mì này lại. Các bạn nhớ là mình cho vào đây thêm một xíu muối nữa nha. Mình cho nước cốt dừa thì mình cho từ từ vào thôi. Để các bạn xem cái phần khoai mì của mình nó dẻo như vậy là đã vừa ý với các bạn chưa? Còn mình là mình sử dụng hết 200 ml nước cốt dừa luôn đó. Sau khi mà đã trộn đều thì các bạn sẽ để khoai mì ở đó và mình đi chuẩn bị cái phần màu. Cái phần màu lá dứa thì các bạn đã biết rồi, nó rất là dễ. Các bạn cứ cắt nhuyễn và cho vào cối xay sinh tố, mình xay nhuyễn và mình vắt lấy nước. Còn cái phần lá cẩm này thì các bạn sẽ bắt lên bếp một miếng nước và mình cho cái phần lá cẩm vào đây, mình đun sôi. Mình cứ để cái phần lá cẩm đó mình nấu cho cái phần lá cẩm á, khi nào nó chuyển sang cái màu đen, nó ra hết cái phần màu á là đã được rồi, mình sẽ tắt bếp. Và mình lượt lấy cái phần nước lá cẩm. Màu sắc thì các bạn sử dụng tùy theo các bạn có thể sử dụng hoa đậu biếc, quả dành dành hoặc là củ dền cũng đều được. Khoai mì bây giờ mình sẽ chia ra làm 3 phần. Mình sẽ làm một cái phần màu trắng. Còn 2 phần còn lại mình sẽ bắt đầu cho màu vào để mình trộn đều lên. Lá dứa thì mình cho khoảng vào đây là 4 muỗng canh nước lá dứa. Các bạn sẽ cho nhiều hay là ít cái nước lá dứa tùy theo là các bạn thích cái màu nó đậm hay nhạt. Mình sẽ cho vào đây cái màu lá cẩm. Mình trộn lên cho khoai mì nó thấm đều với màu. Nhưng mà các bạn cũng đừng cho cái phần nước màu nhiều quá nha, vì khi hấp chín bánh của mình nó sẽ dễ bị nhão. Theo như mà mình thường làm thì mình thấy cái phần màu khi mình trộn vào với khoai mì á, lúc mà nó còn chưa có chín á, các bạn nhìn cái màu nó nhạt vậy thôi. Nhưng mà khi nó đã chín rồi thì cái màu nó đậm hơn ấy. Trộn màu cho khoai mì xong á, thì bây giờ mình sẽ đi nắng khoai mì để mình chuẩn bị đi hấp.
mình sẽ nắn khoai mì bằng lá chuối. Nếu như mà các bạn không có lá chuối thì các bạn cũng thể cho lên một cái dĩa hoặc một cái mâm, các bạn cho vào các bạn hấp cũng được. Nhưng mà các bạn nhớ là trước khi mà mình cho khoai mì vào á, thì các bạn sẽ bôi lên một cái lớp dầu ăn để cho khoai mì của mình nó không có bị dính nha. Khi mà nắn bánh thì các bạn nhớ là các bạn nắn cho bánh nó mỏng vừa thôi nha, các bạn đừng có nắn cho nó dày quá. Nắn dày quá thì khi mình hấp bánh của mình nó rất là lâu chín. Bây giờ mình đã nắn xong hết rồi nè, mình chuẩn bị mình đi hấp. Mình sẽ dùng cái sửng để mà mình hấp. Do cái sửng của mình nó bằng nhôm á, nên khi mà mình hấp mình cho vào cái nồi nước hấp của mình một ít chanh. Thì khi hấp xong bên trong của cái lồng sửng nó không có bị bám đen. Cái phần dừa nạo mà mình chuẩn bị sẵn lúc nãy đó, thì bây giờ mình sẽ cho vào đây một xíu muối. Và mình cho vào chung trong cái sửng này để mình hấp luôn. Khi mà mình hấp cái phần dừa nạo như vậy á, thì cái phần dừa nạo của mình để lâu á, nó không có bị thiêu. Dừa nạo của mình bây giờ nó đã chín, mình lấy ra và mình tiếp tục mình hấp bánh. Bánh mình hấp là trong tầm khoảng 15 phút là nó sẽ chín, do bánh này nó cũng rất là mau chín. Khi mà các bạn thấy bánh nó trong hoặc là các bạn dùng cây tăm các bạn ghim vào mà cây tăm của mình nó không có dính bánh thì bánh mình lúc đó đã chín rồi đấy. Mình sẽ gấp bánh ra. Mình để nguội khoảng 15 phút cho bánh nó thật là nguội rồi mình hãy cắt nha. Các bạn cho vào chén 4 muỗng đường để mình làm muối mè. Cho 2 muỗng canh đậu phộng, 1 muỗng canh mè và một xíu muối mình trộn đều lên. Bây giờ bánh của mình nó đã nguội rồi nè, mình sẽ đi cắt bánh ra. Bánh này khi mà cắt các bạn muốn dễ các bạn phải để cho nó thật là nguội, chứ nếu như nó nóng các bạn cắt nó còn khó, nó dễ bị dính lắm. Khi cắt thì các bạn sẽ thoa lên con dao này một ít dầu. Các bạn cho lên dĩa một ít dừa nạo. Các bạn sẽ tách từng cái cọng khoai mì ra để mình trộn với dừa. Cái phần màu lá dứa này lúc các bạn trộn với khoai mì khi mà nó chưa có chín các bạn thấy cái màu nó nhạt. Nhưng bây giờ nó đã chín rồi các bạn thấy cái màu lá dứa lúc này nó đậm nè, nhìn rất là đẹp. Bánh tằm khoai mì này nếu mà bạn nào thích ăn dai nhiều á thì các bạn sẽ tăng cái lượng bột năng lên. Còn bạn nào chỉ thích cái độ dai của khoai mì không thôi thì các bạn sẽ giảm cái lượng bột năng xuống. Và cái phần đường cũng vậy, nếu như các bạn thích ăn ngọt ít hay ngọt nhiều thì các bạn sẽ tăng giảm cái phần đường lại. Khi mà cắt xong thì mình cứ cho một cái lớp khoai mì, một lớp dừa và mình trộn đều lên. Cái cọng khoai mì nhìn giống như con tằm nên người ta gọi món này là món bánh tằm khoai mì đó mấy bạn. Mình sẽ cho lên trên một ít mè và một ít đậu phộng giã nhỏ. Bây giờ mời các bạn cùng mình thưởng thức bánh. Bánh khi ăn vào có cảm giác dai dai, có vị béo của nước cốt dừa, có độ ngọt vừa phải, ăn không bị ngán. Cách làm của món này cũng đơn giản, các bạn hãy thử làm cho gia đình mình thưởng thức và hãy để lại dưới bình luận để cùng chia sẻ với mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!